chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái bông hoa hướng dương như thế này để các bạn có thể là tự do trang trí ha. Chúng ta thích trang trí vào chỗ nào thì chúng ta cứ dán vào chỗ đó thôi à các bạn, rất là xinh xắn nhưng mà cũng rất là đơn giản thôi à các bạn. Mình hướng dẫn cho các bạn hai size ha, size nhỏ và cái size to nè. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu hoa hướng dương này nha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi vào một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều và bây giờ chúng ta sẽ cùng móc cái hoa hướng dương này nha. Về cái mẫu hoa hướng dương này thì các bạn sẽ sử dụng len sợi tự do nha. Ở đây là mình móc sợi cô tông Việt Nam nè các bạn. Thì mình sẽ chập đôi cái sợi lại để mà mình móc. Ở đây mình phối màu nâu và màu vàng. Cái size lớn này là 7cm nè các bạn, còn cái size nhỏ này là 5cm nè. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cái phần lá này luôn ha. Phần lá thì các bạn sẽ chuẩn bị cái màu xanh nha các bạn. Còn khi mà các bạn mua hai cuộn màu nâu này nè thì nếu mà cần chập sợi á, thì các bạn sẽ rút trong cái guộc này ra, mỗi cuộn là một cộng này để mà các bạn chập đôi lại. Còn nếu mà các bạn có một cuộn như mi gì nè, như vậy thì các bạn sẽ móc ở chính giữa ra một cộng ha, rồi ở phía bên ngoài một cộng nữa thì chúng ta sẽ ghép đôi nó lại thành hai cộng như thế này để mà chúng ta móc. Các bạn chuẩn bị cho mình cái len sợi tự do và màu thì màu nâu, hoặc là các bạn lựa màu đậm cái phần nhụy các bạn, và cái phần hoa thì màu vàng để cho nó chuẩn màu hoa hướng dương ha. Màu vàng đậm, vàng nhạt gì cũng được nha các bạn. Và cái size kim cũng vậy nữa, mình sẽ móc cái size kim 2.0mm thì các bạn sẽ sử dụng len sợi nào thì các bạn sẽ móc cái kim móc phù hợp với loại len sợi đó. Các bạn có thể là móc thử một cái miếng trước để các bạn đo kích thước của các bạn thử xem cần móc là bao nhiêu, rồi mình có thể là tăng cái size kim hoặc là giảm size kim tùy theo nhu cầu nha các bạn. Chuẩn bị thêm cho mình cái cắt len cũng như là kim khâu len. Bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn nha. Chúng ta sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo sợi qua, móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào vòng tròn, móc 6 mũi móc đơn. Mũi móc đơn thứ nhất các bạn có thể là đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên này để các bạn dễ dàng kết hàng ha. 1 rồi đó, 2 3 4 5 và 6. Các bạn kéo cái vòng tròn này cho nó khít lại. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này để các bạn kéo cái sợi qua và chúng ta trượt mũi. Kết thúc hàng móc thứ nhất với 6 mũi móc đơn, lên hàng móc thứ hai với một mũi móc xích. Đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè các bạn. Móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. 1 2. Chân móc thứ hai các bạn lại móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và các bạn làm lần lượt ở cả 6 chân móc luôn ha. Ở đây mình làm 2 còn 4 nè. 2 mũi móc đơn cùng một chân ở chân móc thứ 3. 2 mũi ở chân móc thứ 4. 2 mũi ở chân móc thứ 5. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc vào cái chân móc cuối cùng. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi cho mình vào cái chân móc đầu tiên này nè. Lên hàng móc thứ 3 với một mũi móc xích. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một đơn. Chân móc thứ hai, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi như thế các bạn sẽ lặp lại cái cụm này cho mình nè, một đơn tới 2 đơn ha. 1 2 đến cuối hàng nha các bạn. 1 2. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng. Móc đến cuối hàng các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Rồi bây giờ các bạn kéo cái phần này cho nó chặt lại nè. Rồi nếu mà các bạn móc cái size 5cm này nè, các bạn sẽ dừng lại ở 3 hàng móc như thế này nha các bạn. Rồi các bạn sẽ đợi mình một xíu ha. Mình sẽ lên hàng móc thứ tư rồi mình sẽ gặp lại các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ móc cái 7cm nè, lên hàng móc thứ tư với
một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một đơn, đâm kim vào chân móc thứ hai, móc một đơn, chân móc thứ ba các bạn móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Bây giờ chúng ta sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng ha. Một đơn, một đơn, xong 2 đơn. Như vậy các bạn sẽ lặp lại cái cụm 112 112 đến cuối hàng. Mình đã móc đến cuối hàng này nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này để chúng ta kết hàng ha. Móc lên một mũi móc xích, cắt len luôn đi các bạn. Rồi các bạn kéo rút nó lại. Bây giờ các bạn lấy cho mình cọng len màu vàng ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ lựa chọn cái chân móc bất kỳ đi để mà chúng ta sẽ đâm kim nè. Xong các bạn sẽ kéo cái phần len màu vàng này qua. Các bạn cũng sẽ chập sợi màu vàng ha. Rồi bây giờ các bạn trong cái quá trình móc chúng ta sẽ nẹp cái phần len thừa này vào trong mũi móc luôn này các bạn. Các bạn móc lên cho mình 3 mũi móc xích cho cái size nhỏ này ha. Bây giờ mình hướng dẫn cho các bạn móc cái size nhỏ trước nè. 3 mũi móc xích trước nha các bạn. Rồi các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào chân móc kế bên, thực hiện một mũi móc kép. Sau đó tới một mũi kép đôi, các bạn sẽ móc như sau. Các bạn quấn len 2 vòng lên kim như thế này. Các bạn đâm kim vào cái chân móc mũi móc kép trước đó. Các bạn kéo len qua. Kéo len qua 2 vòng trước nè. Sau đó kéo len qua 2 vòng. 2 vòng cuối cùng kéo qua hết luôn. Rồi, kế bên cái mũi kép đôi này sẽ có một mũi kép đơn ở cùng chân móc. Các bạn móc vào đây một mũi móc kép. Và bây giờ các bạn sẽ móc 3 mũi móc xích và trượt mũi vào cái chân móc kế bên này. Như vậy là cái mũi móc của chúng ta như thế này nè các bạn. 3 xích, 1 kép, 1 kép đôi, 1 kép đôi, xong lên 3 xích và trượt mũi vào cái chân móc kế tiếp ha. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm này như thế đến cuối hàng luôn. Và bây giờ mình sẽ tháo ra đi để mà mình hướng dẫn cho các bạn cái hoa to này, là các bạn sẽ biết đường để mà các bạn móc những cái cánh còn lại của cái hoa nhỏ các bạn. Rồi cũng ở cái điểm này đi, mình sẽ kéo cái phần sợi này qua ha, móc lên 4 mũi móc xích thay vì 3 nha các bạn, 4 mũi nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ quấn len 2 vòng trên kim nè, 1 nè, 2 nè. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc kế bên á. Các bạn kéo len qua, thực hiện một mũi kép đôi cho mình. Kéo len qua 2 vòng, 2 vòng và 2 vòng. Rồi ở cái chân móc ở giữa này chúng ta sẽ móc một mũi kép 3 nha. 1 2 3. Rồi đâm kim vào chân móc mũi kép đôi trước đó, kéo len qua. Tương tự chúng ta cũng sẽ kéo len qua 2 vòng ha. 2 vòng. Tiếp tục 2 vòng. 2 vòng. Và 2 vòng cuối cùng. Rồi các bạn móc cho mình một mũi kép đôi vào nữa ở chỗ cái điểm này. Như vậy là chúng ta sẽ có một mũi kép đôi, một mũi kép 3 và một mũi kép đôi ha các bạn. Xong rồi các bạn móc lên 4 mũi móc xích, trượt mũi vào cái chân móc bên cạnh này. Rồi như vậy là chúng ta đã có được một cánh này nè. Các bạn móc lên 4 mũi móc xích để chúng ta làm cái cánh hoa thứ hai. 1 2 3 4. Quấn len 2 vòng lên kim, đâm kim vào chân móc kế bên, kéo len qua. Kéo len qua 2 vòng. 2 vòng và 2 vòng. Mũi kép 3, quấn 3 vòng trên kim. Đâm kim vào chân móc kép trước đó, các bạn lại móc cho mình 2 2 2 và 2. Tiếp theo một mũi kép đơn vào chân đó luôn. Một mũi kép đôi chứ.
một mũi kép đôi vào trong chân móc này luôn, sau đó lại lên 4 mũi móc xích. Rồi bây giờ trượt mũi vào cái chân móc kế bên này. Bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình 4 mũi móc xích, 1 2 3 4. Các bạn nẹp cái sợi màu nâu này vào trong mũi móc nè, các bạn lại móc một mũi kép đôi, một mũi kép 3, một mũi kép đôi, sau đó lại 4 mũi móc xích, trượt mũi vào cái chân móc kế bên này. Rồi, như thế là chúng ta đã có được cái cánh thứ ba này nè. Các bạn cứ việc là làm cho full hết tất cả các chân móc ha. Mình sẽ gặp lại khi mà các bạn móc tới cái điểm này nè. Mình đã móc tới cái điểm cuối cùng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên này ha. Bỏ qua cái chân móc này đi. Rồi trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Móc lên một mũi xích nè các bạn. Rồi quay ra sau, các bạn sẽ móc kéo ra một cái đoạn len đi. Rồi chúng ta cắt len ha. Sau khi mà các bạn làm xong á, thì các bạn sẽ canh chỉnh cái phơm này cho nó chuẩn phơm lại. Rồi từng cánh như thế nha các bạn. Đó. Rồi các bạn canh chỉnh nó lại. Rồi các bạn quay ra cái mặt sau á, để mà các bạn sẽ giấu cái phần len ha. Rồi các bạn cứ xỏ phần len vô trong cái mũi móc và chúng ta cắt len thôi à. Rồi các bạn lấy cái len màu xanh ra nha. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt nha. Móc lên 10, một mũi móc xích, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc thứ hai các bạn, 1 2 nè, đâm kim vào cái phần nhô lên ở phía sau ha. Các bạn đâm kim vào cái phần nhô lên ở phía sau, kéo len qua và thực hiện một mũi trượt. Chân móc kế bên nè, các bạn sẽ móc vào đây một mũi nửa kép ở cái phần nhô lên đó các bạn. Cái dãy ở phía trong này nè, các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc kép, trừ ra hai cái mũi cuối cùng cho mình ha. Trừ ra hai mũi cuối cùng lại thì cái mũi kế cuối á, mình sẽ móc là một mũi nửa kép, còn cái mũi cuối đó thì mình sẽ móc một mũi móc đơn nha các bạn. Bây giờ mình đã móc gần tới cái điểm đầu tiên rồi nè, còn một cái chân móc nữa. Rồi chân móc kế cuối, một mũi nửa kép, chân móc cuối một đơn. Các bạn lại lên một mũi móc xích nè, đâm kim vào chân móc cuối nữa đó, móc một mũi móc đơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc cái phần đối diện này, quấn len một vòng lên kim, kế bên nó nè các bạn sẽ là một mũi nửa kép. Các bạn sẽ móc một mũi nửa kép ha. Những cái chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc mỗi chân là mỗi mũi móc kép. Đối với cái phần lá này nè các bạn, thì các bạn có thể là tăng size lên ha, tăng size kim lên để mà nó phù hợp với cái hoa của bạn móc. Bây giờ mình đã tiến tới cái điểm
gần cuối rồi nè các bạn. Khá là đơn giản đúng không các bạn? Rồi bây giờ đâm kim vào cái chân móc mũi nửa kép nè, móc một mũi nửa kép ở bên phía đối diện. Cái chân bên đây là cái chân móc mũi dời nè, các bạn sẽ móc vào cái chân móc này một mũi dời. Rồi sau đó các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè, chân móc đầu tiên này các bạn trượt mũi cho mình nha. Rồi các bạn cắt ra một cái đoạn len đi, kéo cái phần này, chúng ta sẽ kéo cho nó thật chặt lại nha. Rồi các bạn sẽ lấy cái đầu kim móc á, chúng ta sẽ đâm kim từ ở phía dưới lên nè, rồi các bạn sẽ kéo cái cọng này xuống phía dưới để mà chúng ta giấu vào trong cái mũi móc cho nó dễ nha các bạn. Rồi các bạn sẽ lấy cái kim khâu len ra, chúng ta sẽ xỏ cái phần sợi này nè vào cái kim khâu len để mà chúng ta giấu len nha các bạn. Rồi các bạn cứ đưa nó vào trong cái mũi móc như thế này nè các bạn. Rồi các bạn sẽ kéo nó qua. Mấy cái này nó rất là chắc đó các bạn làm một lần thôi là được ha. Rồi như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc thành công chiếc lá đơn giản dễ thương như thế này rồi ha các bạn. Và hai cái size của hoa hướng dương, mình hy vọng là các bạn ai cũng sẽ đều móc đẹp cái loài hoa và cái chiếc lá này nha. Cái lá này thì mình chỉ tăng size cho nó phù hợp thôi các bạn, chứ ở nhiều clip trước mình đã hướng dẫn rất là nhiều ở cái phần len rồi á. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu hoa này nha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi và thực hiện hết cái video này ha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.